Con để cúng dường cho mỗi người miếng bánh để mình thực tập cái này. Mỗi người lấy một cái khoáng ăn là mình ăn chung. Mọi người 3 miếng cũng được, về khỏi ăn trưa. Chúng ta sẽ bẻ ra một miếng bằng từng này thôi. Và khi mà chúng ta nhìn vào miếng bánh đó, thì có hiện tượng xúc, tức là có sự xúc chạm giữa con mắt và miếng bánh. Và chúng ta có cái khuynh hướng muốn nhìn cái miếng bánh một cách kỳ lưỡng hơn. Chúng ta có cái yếu tố niệm tức là một tâm hành biệt cảnh, tức là chúng ta nhớ biết là chúng ta đang cầm một cái miếng bánh mì, cầm miếng bánh mì và biết rằng mình đang cầm miếng bánh mì, cái đó là niệm. Và nếu duy trì được cái niệm đó thì chúng ta có định. Định là một cái tâm hành khác. Và cái định nó giúp cho chúng ta nuôi dưỡng cái niệm của chúng ta. Tôi đang cầm miếng bánh mì và tôi biết rằng tôi đang cầm miếng bánh mì. Và khi mà tôi cầm miếng bánh mì như vậy, tôi có ý thức rằng đây là một miếng bánh mì. Thì cố nhiên là tôi có cái tri giác đây đích thực là một miếng bánh mì. Miếng bánh mì này theo tôi thấy thì không phải là bánh mì của chính mình làm. Bánh mì này có thể là mình mua ở ngoài Pan Campagne. Thành nên nhờ cái định đó mà tôi có cái tuệ. Tuệ tức là cái hiểu biết, cái nhận thức rằng bánh mì này không phải là bánh mì của mình làm, bánh mì mình mua ở ngoài. Thì cái đó là tuệ. Mà cái tuệ đó là do định. Và cái định đó là do niệm, định, tuệ. Và chúng ta hãy thực tập như thế này, là chúng ta hãy để cái miếng bánh mì vào trong miệng của chúng ta nhai. Chúng ta sẽ nhai với nhau. Và trong khi nhai đó thì chúng ta duy trì cái chánh niệm là chúng ta đang nhai bánh mì. Và cái phương pháp mà thường mình dùng đó, là mình đếm cái nhai của mình. Mình đếm cái nhai của mình đếm 1, 2, 3, mình đếm tới con số 30. Trong khi mình nhai bánh mì đó, thì mình đừng có nhai cái gì khác. Nghĩa là đừng có nhai những cái buồn, cái giận, cái lo, cái tương lai, cái quá khứ. Mà phải chỉ nhai bánh mì thôi, tôi gọi là an trú trong hiện tại, nhai bánh mì thôi. Và khi nhai bánh mì đó thì chúng ta sẽ thấy có thọ, tức sẽ có cảm giác. Tại vì khi mà chúng ta bỏ vào bánh mì vào trong miệng thì nó có xúc. Xúc là nó tạo thành thọ. Nhưng cái xúc với cái thọ đó nó biến chuyển từng giây. Khi mà chúng ta nhai cái tới thứ 5 á, thì cái xúc nó đã khác cái xúc trước. Và cái thọ nó cũng khác với thọ khác. Và đến khi mà quý vị nhai từ 31 trở lên á, cho tới 50 á, thì quý vị thấy cái thọ nó sẽ khác. Miếng bánh mì sau lần nhai thứ 30 á, nó sẽ ngọt hơn, nó sẽ ngon hơn. Nó là lạc thọ. Còn khi mới nhai vô có thể là khổ thọ. Tại thường mình quen ăn bánh mì phết bơ với là phết confiture. Thành ra khi mà ăn bánh mì không có bơ, không có confiture,
thì cái tập khí nó cho rằng đây là dở ẹt, nó là cạc tông chứ không phải là bánh mì. Thành ra ban đầu nó là khổ thọ. Nhưng mà nếu mà quý vị cứ duy trì cái xúc và cái thọ và đếm cho tới 30, rồi quý vị sẽ thấy cái xúc và cái thọ sau 30 nó sẽ thay đổi. Càng nhai nó càng ngọt và nó càng ngon. Và miếng bánh mì này theo tôi thì phải nhai tới 80 lần thì nó mới hoàn toàn ngon. Và khi mà ngon rồi á, thì là mình nuốt rất là có ý thức, và khi đó nó trở thành ra nước rồi. Và trong khi mà quý vị nhai thì quý vị sẽ thấy rằng bắt đầu nó khô, nó cứng. Cảm giác cái thọ đó nó tạo ra do cái xúc đó, nó có thể là không có dễ chịu như mình muốn. Nhưng mà mình hãy đừng có để tâm nó đi ra ngoài vận động. Mình hãy để ý chánh niệm về cái xúc và cái thọ đó. Trong khi đó mình đừng có quên cái đếm 1, 2, 3 này, cho thảnh thơi, nhai cho thảnh thơi. Ít nhất là bằng con bò. Ít nhất là mình phải thực tập giỏi bằng con bò. Con bò nó nhai rất là thảnh thơi. Mà còn mình ăn, nhiều khi mình ăn như ăn cướp vậy. Rồi chúng ta có thể nhìn nhau mà mỉm cười. Rồi từ 30 tới 60 quý vị sẽ thấy cái xúc, cái thọ nó sẽ khác. Và quý vị không có được phép nuốt trước 60. Có thể từ 60, 80 quý vị nuốt. Và quý vị kinh nghiệm, quý vị có chánh niệm về cái thọ khi mà quý vị nuốt. Mình xin mời. Ngon rồi đó. Chắc là chúng biết rằng là khi mà chúng ta nhai, ban đầu nó khô, nước miếng chưa chịu ra. Nhưng mà khi mà cái chất ngọt nó bắt đầu nó đi ra, cái lạc thọ bắt đầu có, thì chúng ta sẽ tiếp nước miếng ra. Nước miếng nó ra nhiều, và nước miếng càng ra nhiều thì chúng ta nhai càng mau, và cái lạc thọ nó càng tăng lên. Và cuối cùng thì nước bọt nó trộn lẫn với là bánh mì, nó thành ra một cái chất loãng rất là ngọt. Nếu chúng ta nhai như vậy thì đi vào trong bao tử của chúng ta không cần làm việc nhiều, nhẹ nhàng lắm. Và ruột của chúng ta sẽ hút hết tất cả những cái chất bổ dưỡng ở trong miếng bánh mì, mà không có cần phải lao động mệt nhọc.
Ăn như vậy thì rất ngon. Nếu chúng ta chỉ nhai nhai 3-4 cái, 5-6 cái để chúng ta nuốt á, thì chúng ta làm tội tình cái bao tử của chúng ta, làm tội tình cái ruột của chúng ta, rồi đi vào trong nó chất bổ hút được vào trong máu rất là ít, nó sẽ đi ra ngoài. Chúng ta phải ăn với nhau thêm một miếng nữa, lần này lớn hơn chút. Và để ý tới cái nước miếng á, nước bọt á, nó tiết ra khi mà cái lạc thọ bắt đầu có. Tôi nhai tới 110. Trong khi chúng ta thực tập ăn thì chúng ta ăn như vậy, chúng ta ăn làm sao để cho nó có hạnh phúc, và chúng ta tiếp xúc được một cách sâu sắc với cái thực phẩm mà chúng ta đang ăn. Trong cái cộng đồng tu học cũng như là trong gia đình, cái giờ ăn cơm có thể là một cái giờ thực tập dễ dàng nhất về hạnh phúc. Nếu chúng ta không có thực tập được hạnh phúc trong khi ăn cơm thì khó mà có thể thành công được trong những cái lúc khác. Vì vậy cho nên chúng ta hãy để cho chúng ta có đủ thì giờ để thực tập về chuyện ăn. Chúng ta phải để ra 1 giờ đồng hồ để ăn, ngồi với nhau. Trong khi ăn đó thì chúng ta nuôi dưỡng cái thân và cái tâm của chúng ta cùng một lúc. Chúng ta nắm được, chúng ta ý thức được những cái tâm hành nó đang biểu hiện trong ta. Khi có xúc, chúng ta biết có xúc. Khi có thọ, chúng ta biết có thọ. Khi lạc thọ, chúng ta biết có lạc thọ. Khi khổ thọ, biết có khổ thọ. Và chúng ta nắm lấy cái tình hình ở trong ta và xung quanh ta. Ta biết rằng chúng ta đang ngồi với tăng thân, những người đang cùng ngồi nhai với chúng ta, đang cùng ăn cơm với chúng ta. Chúng ta tiếp xúc được với tăng thân, và tăng thân cũng là một yếu tố nuôi dưỡng. Chúng ta biết rằng khi mà ăn mà biết ngon thì nó tiêu hóa mới dễ, mới có sức khỏe. Thành ra phải làm thế nào để ăn cho thật ngon. Mà quý vị đã học được bài học ăn cho ngon không phải là có cao lương mỹ vị mới ngon. Ăn có chánh niệm và nhai cho thật kỹ thì chúng ta thương cái thân của chúng ta thương cái bao tử của chúng ta, thương ruột của chúng ta. Còn nếu mà chúng ta ăn không có cẩn thận thì chúng ta đầy đọa cái thân của chúng ta, rồi chúng ta làm khổ luôn cả cái gia đình hay là cái tăng thân của chúng ta nữa bằng cái cách ăn của chúng ta. Thành ăn tức là thực tập thương yêu, thương cái thân mình, thương gia đình mình, thương cái tăng thân của mình. Một cái hạnh phúc nào cũng được làm bằng những cái chất liệu khác nhau.
Nếu chúng ta chưa từng bị chết khát ở trên biển cả thì chúng ta không có biết thưởng thức một ly nước trong. Ở trên biển cả, với tư cách một thuyền nhân, có nhiều khi chúng ta muốn có một ly nước để uống, mà dầu ta có 1 lạng vàng hay là 10 lạng vàng, chúng ta cũng không mua được một ly nước để uống. Chúng ta chết khát, chúng ta phải đi tiểu ra để chúng ta uống. Nhiều khi không có nước tiểu để uống nữa. Và vì vậy cho nên trong những lúc đó chúng ta có thể đổi bất cứ một cái gì để có một ly nước để uống. Thì nhớ tới những cái cực khổ đó, những cái giờ phút nguy nan đó, mà bây giờ nâng cái ly nước trong lên mà uống, thì chúng ta không có đòi phải nước cam, nước chanh hay nước coca. Chúng ta chỉ cần uống một ly nước trong, uống rất chậm chậm, uống với cái bối cảnh của cái sự chết khát trên biển, thì một ly nước có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc. Và niệm, chánh niệm là căn bản của hạnh phúc. Uống ly nước như vậy, chúng ta có hạnh phúc. Cái hạnh phúc đó nó làm bằng cái đau khổ của chúng ta. Vì vậy cho nên tôi đã nói rằng cái hạnh phúc nó luôn luôn nó được làm bằng những yếu tố không phải là hạnh phúc. Có những người chưa bao giờ bị đói và không biết được giá trị của một hạt gạo. Ông cha của chúng ta đã từng bị đói. Ông cha chúng ta đã gọi hột gạo là viên ngọc của trời, và khuyên con cháu đừng có nên vung vãi những cái viên ngọc đó, để sau này sẽ đầu thai làm những con vịt đi rút và trả. Là tại vì như vậy. Cho nên ai ơi nâng bát cơm đầy, dẻo thơm một hạt, đắng cay muôn phần. Chính cái đắng cái cay đó nó làm cho hạt cơm càng dẻo và càng thơm. Cái hạnh phúc đó nó càng sâu sắc. Tại vì cái hạnh phúc đó được làm bằng cái sự đắng cay. Trong khi chúng ta ăn cũng vậy. Chúng ta nên ăn một cách sâu sắc và có chánh niệm. Chúng ta biết rằng ăn như vậy và chúng ta phải phát khởi cái tâm từ bi. Không những là hàng chục ngàn trẻ em chết đói mỗi ngày trong những cái nước không có cơm ăn áo mặc, mà kỳ thực ra thì cái thực phẩm của chúng ta ăn đây nó có liên hệ tới cái sinh mạng của rất nhiều người và rất nhiều loài. Tuy rằng chúng ta ăn chay, nhưng mà chúng ta đừng có nghĩ là cái củ cà rốt hay là cái miếng đậu hũ của chúng ta ăn nó có dính líu tới sinh mạng. Chúng ta phải học để biết về cái lý dương sinh của thực phẩm. Tây phương nó có danh từ là food chain, tức là vòng dây thực phẩm. Trong một cái miếng bánh mì mà chúng ta nhai có sinh mạng của những cái loài động vật và thực vật. Có biết bao nhiêu loài đã sinh ra, đã sống, đã chết đi và thân thể đã tàn rữa. Và những cái loài đó đã nuôi dưỡng lúa, nuôi dưỡng gạo, nuôi dưỡng bắp, nuôi dưỡng rau rán để chúng ta ăn. Đất mà gọi là đất thịt ấy, đất màu ấy, nó được làm bằng thân thể của rất nhiều loài động vật và thực vật. Và khi mà chúng ta trồng gieo một hạt cà rốt xuống đất ấy, thì hạt cà rốt đó đã thâu hút tất cả những cái chất liệu hữu cơ kia. Trong đó có thể là thân thể của ông bà chúng ta, tổ tiên của chúng ta. Chúng ta quả thật là đang ăn thịt nhau. Buộc đã dạy về đoàn thực. Đoàn thực tức là thực phẩm mình ăn vào trong cơ thể của mình. Nếu mình có một cái nhìn quán chiếu cho sâu sắc thì mình thấy rằng
Tuy rằng cái món ăn chay của mình là chay, nhưng mà nó có dính líu tới sinh mạng của rất nhiều loài. Buộc dạy rằng tất cả các chúng sanh làm cha mẹ cho nhau. Sự thực là chúng sanh ăn nhau mà sống. Và trong khi chúng ta có cơ duyên được học và được ăn chay, chúng ta có một cái niềm vui là chúng ta đã bỏ được cái ăn mặn. Chúng ta được ăn chay và chúng ta bảo vệ được cái sinh mạng của các loài động vật. Chúng ta bảo vệ được tới một mức độ nào đó. Và cái niềm vui được ăn chay trong lâu nay, nó nuôi dưỡng chúng ta. Nhưng mà chúng ta cũng biết rằng trong khi chúng ta ăn thì có nhiều người không có thức ăn để ăn, có nhiều người đói và chết. Trong khi chúng ta ăn, chúng ta biết rằng thức ăn của chúng ta cũng được làm bằng lao tác, mồ hôi, nước mắt và biết bao nhiêu chủng loại thực vật và động vật, trong đó có con người. Nó đã có mặt trong cái miếng bánh mì hay là miếng cà rốt của chúng ta ăn hôm nay. Thành cái niềm vui của chúng ta cần tới nó lắm để chúng ta có thể sống. Nhưng mà chúng ta biết rằng cái niềm vui đó nó được làm bằng cái sự đắng cay của cái cuộc sống. Chúng ta biết rất rõ rằng ăn thì phải thấy ngon thì ăn mới tiêu và mới có mạnh khỏe. Thì cái thấy ngon đó là cái thấy ngon hạnh phúc. Nhưng mà những người phàm phu tục tử thì họ chỉ thấy cái ngon không, mà họ không thấy cái phần đắng cay ở trong đó. Họ chỉ thấy cái dẻo thơm, cái tính cách dẻo thơm của hạt gạo, mà họ không thấy được cái mồ hôi, sự lam lũ, cái sự chết chóc của biết bao nhiêu giống động vật. Còn chúng ta cần niềm vui, chúng ta cần hạnh phúc để sống. Nhưng niềm vui hạnh phúc của chúng ta không phải là niềm vui hạnh phúc thô tục. Tại vì chúng ta thực tập chánh niệm, chúng ta biết cái niềm vui đó nó được làm bằng mồ hôi, nước mắt. Chúng ta nâng bát cơm, chúng ta sung sướng, thấy bát cơm nó bốc hơi, thấy những hạt cơm nó dẻo, nó thơm. Chúng ta thưởng thức, chúng ta có lạc thọ. Nhưng mà chúng ta cũng biết rằng trong chiều sâu của nó có sự đắng, nó có sự cay. Đó là cái sự khác biệt giữa những người có chánh niệm và những người không có chánh niệm. Chúng ta có quyền có hạnh phúc, chúng ta có quyền có lạc thọ. Nhưng cái hạnh phúc của chúng ta, cái lạc thọ của chúng ta phải được đặt vào trong chánh niệm. Và như vậy thì cái lòng từ bi nó được nuôi dưỡng ngay khi chúng ta đang ăn. Còn khi những người kia ăn, họ chỉ nghĩ rằng họ có tiền, họ bỏ ra, họ ăn bất cứ cái gì họ muốn. Và trong khi đó họ làm hao tổn cái đức từ bi ở trong họ. Những người Tây Phương họ đi về các nước Á Châu, họ thấy có những người vác trên vai nửa con heo, 1/3 con bò, họ thấy rất là sợ. Họ thấy giống như là người Á Châu ăn thịt dã man. Nhưng mà tại Tây Phương, thịt bò hay là những con bò, những con heo đã được cắt ra thành từng miếng nhỏ và gói vào miếng giấy kiến rất là sạch sẽ. Người ta cho đó là văn minh. Nhưng kỳ thực cái cách giết hại, sát sanh, nuôi dưỡng những con thú đó để ăn thịt đó, nó bất nhân gấp 100 lần, gấp 1000 lần cái cách mà nuôi dưỡng thú vật và sát hại thú vật ở Đông Phương. Và có những người trẻ một khi mà đi thăm một cái lò sát sinh rồi thì về không thể nào ăn thịt được nữa. Tại vì những điều mà người trẻ đó trông thấy và chứng kiến nó ghê gớm quá, cho đến nỗi rằng cái thấy đó nó ngăn cản cái người trẻ kia, không cho người trẻ kia động tới được một miếng thịt. Chúng ta sống ở trong vô minh và chúng ta rất là mê mờ, chúng ta không thấy được sự thật.
Và vì vậy cho nên đời sống của chúng ta là một đời sống phải được soi sáng bởi chánh niệm. Trong khi ăn, chúng ta phải ăn bằng chánh niệm. Biết rằng chúng ta cần phải có niềm vui để sống, để thức ăn được nuôi dưỡng. Nhưng mà chúng ta không được nhẫn nhơ. Chúng ta phải biết rằng cái thức ăn này là tặng phẩm của đất trời và của bao nhiêu công phu lao tác. Trong đó có sinh mạng của các loài trong quá khứ, trong hiện tại. Và mình là con người, là sinh vật thì phải ăn, cho nên phải sống, cho nên mình mới ăn. Xin nguyện sống xứng đáng để thọ dụng thức ăn này. Làm thế nào để xứng đáng? Thì câu trả lời là khi mà mình ăn có chánh niệm là mình đã xứng đáng rồi. Còn nếu ăn mà không có chánh niệm thì không phải xứng đáng là một người tu. Cái cách xứng đáng nhất để nhận cái cơm ăn này là ăn cho có chánh niệm. Ăn cho có chánh niệm nghĩa là biết rằng thực phẩm này từ đâu tới. Đó là cái điều quán niệm thứ nhất. Nhất kế công đa thiểu, lượng mỹ lai xứ. Nhị thố nghĩa đức hạnh, toàn khuyết ứng cúng. Nghĩa là mình thấy mình có xứng đáng để ăn cái bát cơm này không? Câu trả lời rất là rõ ràng. Mình sẽ được xứng đáng ăn bát cơm này nếu mình biết ăn trong chánh niệm. 3. Xin nhớ ngăn ngừa những tật xấu, nhất là tật tham ăn. Nói cho nó rõ ràng. Tại vì trong khi tham, mình có thương cái thân của mình mất chánh niệm. Chỉ xin ăn những thức có tác dụng nuôi dưỡng và ngăn ngừa tật bệnh. Đó là sự thực tập tình thương. Tại vì nếu mình ăn những cái thức không có tác dụng nuôi dưỡng và ăn vào càng bệnh thêm thì mình làm hại mình làm hại những người mình thương. Và cái đó là không có thực tập lòng từ bi. Thứ tư là vì muốn thành tựu đạo nghiệp cho nên chấp nhận thức ăn này. Mình ăn để mình sống. Tại vì có nhiều người đang cần tới mình. Mình cần phải sống, mình cần phải mạnh khỏe. Mình đem tới cho họ niềm vui, sự chuyển hóa. Mình phải thực tập chánh niệm, chánh định. Mình phải tập trí tuệ để mình chuyển hóa những cái nỗi buồn, những cơn giận của mình. Mình phải có khả năng giáo hóa để đưa những người khác ra khỏi cái hoàn cảnh khổ đau đen tối của họ. Và chính vì cái tư niệm đó, vì cái ý chí đó, cho nên mình chấp nhận thức ăn này và cái lương tâm mình rất là yên ổn.